Super, merci beaucoup, merci de l'invitation. Je suis très heureux d'être parmi vous. Donc effectivement, moi je suis médecin nucléaire, donc je dirige un service hospitalo-universitaire de médecine nucléaire et une équipe de recherche CNRS sur la problématique de l'imagerie. Et donc je veux dire à cette occasion qu'on a des collaborations fortes avec le Vietnam. J'ai actuellement deux doctorants, deux PhD du Vietnam, et notamment un encadrement avec le professeur Nguyen Linh Trung de Hanoï sur des problématiques de traitement du signal et de traitement d'image. Et donc on va effectivement évoquer sur ces 20 minutes comment l'imagerie et l'imagerie cérébrale peut permettre de mieux comprendre cette problématique compliquée du Covid. Giáo sư, đây là bài trình bày của giáo sư Eric Vietchi. Thầy là giáo sư của khoa y học hạt nhân và của bệnh viện Latimore ở Marseille và thầy có tôi có một cái mối quan hệ rất là gắn bó với Việt Nam. Hiện tại thầy cũng đang có 2 nghiên cứu sinh đang làm dưới sự hướng dẫn của thầy tại bệnh viện Latimore, và 2 nghiên cứu sinh đó đến từ Hà Nội. Và ngày hôm nay giáo sư trình bày với chúng ta về cái hình ảnh, một cái phương pháp chẩn đoán hình ảnh trên bệnh nhân bị nhiễm Covid, có những cái hội chứng Covid kéo dài, về chụp PET scan não. Parfait, merci. Tu as bien fait d'avancer l'animation. Il y a encore un point, si tu peux l'avancer aussi, s'il te plaît. Voilà, super. Donc pour expliquer un petit peu, nous, notre approche avec quelques mots d'introduction, on va dire, très générale, on fait l'hypothèse raisonnable que les troubles neurologiques qu'on a cités dans ce Covid long s'expliquent par une atteinte cérébrale. On fait aussi l'hypothèse peut-être plus audacieuse qu'une partie des troubles psychologiques, qu'une partie des troubles psychiatriques pourrait également s'expliquer par une atteinte cérébrale. On nie pas la possibilité de facteurs, on va dire, plus environnementaux, plus psychologiques liés au stress, mais on pense qu'une partie des troubles psychiatriques s'explique par une atteinte primitive cérébrale liée à la maladie. Alors, on a bien expliqué sur les topos précédents la problématique du Covid long. Il faut évidemment séparer ces troubles persistants, ces troubles récurrents de complications, de séquelles de la phase aiguë. Il faut dire aussi, on y reviendra, que c'est sans doute une entité qui est hétérogène et qui convient, ça a été dit, de faire un bilan diagnostique différentiel pour effectivement isoler ces troubles persistants récurrents qu'on peut rattacher au Covid long. Je vais vous parler essentiellement de l'atteinte cérébrale. Il faut évidemment garder en tête, si je puis dire, qu'il s'agit d'une atteinte multi-organe, multisystémique, cérébrale et extracérébrale. Donc l'atteinte cérébrale n'est pas là pour expliquer, je dirais, l'entièreté du tableau. Notre hypothèse, c'est que beaucoup de symptômes de ce Covid long peuvent s'expliquer, pourraient s'expliquer par une atteinte cérébrale. Beaucoup, ça veut dire pas tous, et pas systématiquement. Il y a évidemment des symptômes qui correspondent à une atteinte extracérébrale. Et même si on prend des symptômes comme les troubles cognitifs ou l'anosmie, les troubles cognitifs peuvent s'expliquer par une atteinte cérébrale primitive. Ils peuvent également s'expliquer simplement par la fatigue. Les patients qui ont un cancer, ils sont fatigués, ils ont des troubles cognitifs. C'est pareil, vous voyez, pour l'anosmie ou la dyspnée. L'anosmie peut correspondre à une atteinte cérébrale. Ça peut être lié aussi simplement à une obstruction nasale. Et pareillement, pour la dyspnée, il existe des causes, on va dire, périphériques, thoraciques, pulmonaires, et puis des causes centrales. Donc le corrélat de tout ça, c'est que l'absence d'atteinte cérébrale n'exclut pas la possibilité d'un Covid et d'un Covid long, évidemment. Dernier point d'importance, il faut convenir que beaucoup de ces symptômes sont peu spécifiques de l'organe. On vient de le voir pour les troubles cognitifs, l'anosmie, la dyspnée. Et donc il est intéressant de pouvoir disposer de biomarqueurs pour authentifier ou exclure la possibilité d'une atteinte cérébrale. Et puis peu spécifique parce que ça peut correspondre à d'autres atteintes. Et donc il convient de faire un bilan diagnostique différentiel poussé pour exclure ces autres diagnostics. Đây là một cái trước khi vào phiên dịch cho thầy thì cũng xin phép các thầy các cô là
vì là đây là một chuyên ngành rất là còn là lạ ở Việt Nam và em không đúng chuyên ngành, em sẽ cố gắng dịch đối với những cái gì mình có thể, mong các thầy các cô thông cảm. Và đây là một vài cái điểm cơ bản mà thầy muốn chia sẻ. Về Donc thứ nhất ici, là có những cái giả tu peux enchaîner peut-être avec oui, l'autre diapositive qui est traduite, je pense. oui, c'est ça. Merci. Je t'en prie. Những cái giả thuyết mà có thể giải thích được cho những cái tổn thương về rối loạn về thần kinh ở trên bệnh nhân COVID-19 thì cũng có thể giải thích một phần bằng cái tổn thương não. Những cái một cái giả thuyết cũng có thể được nêu ra giải thích cho những rối loạn tâm thần của người bệnh là cũng có thể là tổn thương não. Và ví dụ như những cái rối loạn tâm thần thì có thể gây ra do bệnh nhân bị stress trong quá trình mắc bệnh COVID-19, nhưng cũng có thể có những cái tổn thương ở não mà do cái virus gây ra. Có mặt khác thì đây là một cái phương pháp chẩn đoán, cần phải tìm ra những cái phương pháp để chẩn đoán phân biệt so với những cái tổn thương hay những di chứng mà có tổn thương dai dẳng mà tái phát ở trên bệnh nhân, và để chẩn đoán phân biệt đối với những cái bệnh lý đa cơ quan khác có tổn thương não và tổn thương ngoài não. Trên bệnh nhân COVID-19 thì có rất nhiều những cái triệu chứng có thể giải thích được bằng tổn thương ở não bộ, nhưng không phải tất cả. Ví dụ như là rối loạn trí nhớ thì có thể là do bệnh nhân mệt mỏi kéo dài, nhưng cũng có thể do ảnh hưởng của virus tới hệ thống thần kinh, hoặc là bệnh nhân bị mất mùi thì cũng có thể gây tổn thương ở trên vùng của não, nhưng cũng có thể tổn thương các cái tế bào thần kinh khứu giác như thầy sĩ đã giải thích. Và nếu như không có triệu chứng tổn thương ở não thì cũng không được loại trừ hội chứng hậu Covid. Và bệnh nhân hậu Covid thì có rất nhiều những cái triệu chứng ít đặc hiệu mà chúng ta cần quan tâm. Nó giống với nhiều các bệnh khác, vì vậy cần phải có những cái biomarker, những cái dấu ấn sinh học để tổn thương ở não để chẩn đoán, và quan trọng hơn là để tiên lượng cũng như là chẩn đoán phân biệt kỹ lưỡng ở trên bệnh nhân này để có biện pháp điều trị phù hợp. C'est bon. Merci. Donc on peut apporter globalement deux classes d'arguments pour étayer cette hypothèse d'une atteinte cérébrale, l'hypothèse d'un neurotropisme. C'est l'atteinte cérébrale qui explique les symptômes. Le premier type d'argument, c'est de se référer à la phase aiguë. Et donc, il a été très clairement montré que le virus, le Covid-19, donnait à la phase aiguë des complications cérébrales. Ça donne des AVC, des nécroses cérébrales, ça donne des encéphalites, par exemple. Donc, c'est un premier argument. On sait qu'il existe un neurotropisme, au moins à la phase aiguë. Chúng ta có rất nhiều cái bằng chứng để chứng minh được rằng COVID-19 gây tổn thương ở não, đặc biệt là ở trong cái giai đoạn cấp tính thì COVID-19 có thể gây ra những cái biến chứng ở não, ở hệ thống cơ thần kinh như là đột quỵ. Thì ít nhất một trong những cái bằng chứng mà chúng ta có thể giải thích được là COVID-19 tổn thương hệ thống thần kinh trung ương là trong giai đoạn cấp. C'est bon. Merci. Si tu avances encore une fois. Donc le deuxième argument, donc le premier, c'était des complications cérébrales, un neurotropisme à la phase aiguë. Le deuxième argument que l'on peut apporter, c'est ce que l'on sait des autres coronavirus. On sait, ça a été montré sur cet article de revue et de méta-analyse, que d'autres virus et d'autres coronavirus ont donné à la phase tardive des complications, des signes persistants, à la fois neurologiques et neuropsychiatriques. Donc on sait que ce qu'on décrit aujourd'hui pour le Covid long dans le contexte du Covid-19, ça avait été décrit déjà avec d'autres SARS, avec d'autres coronavirus. Et donc vous le voyez sur cet article qui a été publié dans Lancet Psychiatrie, des complications neuropsychiatriques à la phase aiguë. Et vous voyez que même en tardif, un patient sur 3 présente des troubles de stress post-traumatique. Il y a 15% de dépression, 15% d'anxiété, et peut-être un recouvrement avec d'autres syndromes, avec d'autres maladies, comme la fibromyalgie ou le syndrome de fatigue chronique. Cái bằng chứng thứ hai mà có thể là do COVID-19 gây tổn thương ở các cái hệ thần kinh trung ương là qua đây là nghiên cứu phân tích gộp, nghiên cứu tổng quan và phân tích gộp đã cho thấy rằng cái tổn thương ở
tổn thương ở giai đoạn cấp, ở giai đoạn muộn, xin lỗi, tổn thương thần kinh và tâm thần kinh ở giai đoạn muộn thì đã được miêu tả đối với những cái virus corona khác như là SARS-CoV-1 và MERS corona. Và trong giai đoạn cấp thì bệnh nhân có biểu hiện lú lẫn, chán nản, lo lắng và suy giảm trí nhớ và mất ngủ, những cái triệu chứng tâm thần kinh rất là phổ biến. Và sau giai đoạn cấp thì có khoảng 15% bệnh nhân bị rối loạn trầm cảm và lo âu. C'est bon. Merci. Diapositive suivante. Donc si on reprend, donc le premier argument, c'était de dire qu'il existait un neurotropisme des complications cérébrales à la phase aiguë. Le deuxième argument était de dire que des complications tardives, des symptômes persistants avaient déjà été décrits pour les autres SARS, pour les autres coronavirus, mais on peut élargir cette description à d'autres virus respiratoires, et en particulier, ici c'est l'exemple de l'épidémie de grippe espagnole. Il avait été décrit au décours de l'épidémie de grippe espagnole, donc après la Première Guerre mondiale, une épidémie de troubles neurologiques et de troubles neuropsychiatriques, à la fois chez les adultes et chez les enfants. Les troubles étaient plutôt neurologiques et moteurs chez les adultes et beaucoup plus psychiatriques chez les enfants. Et ça avait été interprété comme un possible neurotropisme du virus. Chúng ta có thể như là thầy đã trình bày là cái bằng chứng thứ nhất là COVID-19 gây tổn thương hệ thống thần kinh trung ương ở giai đoạn cấp. Bằng chứng thứ hai là các tổn thương thần kinh đã thấy ở các cái ở giai đoạn muộn do các cái virus khác cùng họ corona. Nhưng ở đây thì chúng ta có thể mở rộng ra để nghiên cứu, để tìm những cái bằng chứng mà những cái virus đường hô hấp khác cũng gây ra những cái tổn thương ở hệ thống thần kinh và gây tổn thương gây nên những cái triệu chứng tâm thần kinh cho bệnh nhân, là ở trong cái đại dịch cúm Tây Ban Nha sau chiến tranh thế giới thứ nhất thì nó gây tổn thương cả trẻ em và người lớn. Ở người lớn thì gây ra những cái tổn thương hệ thần kinh vận động, còn ở trẻ em thì chủ yếu là gây ra các biểu hiện triệu chứng về tâm thần. Et donc c'est sur la base de ces travaux, donc des travaux qui avaient été menés sur d'autres virus et d'autres coronavirus, que on a vu apparaître les premiers articles d'hypothèse lorsqu'on s'est posé la question de la possible atteinte cérébrale associée dans le Covid-19. Vous voyez, ce premier article d'hypothèse a été publié au mois de mai 2020, donc il ne s'appuie pas sur des résultats du virus du Covid-19, mais sur la base d'études précédentes sur d'autres virus respiratoires et d'autres coronavirus. Et donc cet article décrit la possible atteinte cérébrale. Alors ils décrivent deux mécanismes, un mécanisme hématogène et puis un second mécanisme qui est beaucoup plus loco-régional à partir de l'atteinte ORL, à partir de l'atteinte nasale et olfactive, la possibilité pour le virus de migrer de la sphère ORL vers le cerveau par l'intermédiaire des bulbes olfactifs. Et donc cette hypothèse, c'est une hypothèse pour le Covid-19 au moment où les collègues ont publié cet article, c'est quelque chose qui est déjà montré, qui est déjà démontré pour d'autres coronavirus. Une fois que le processus pathologique passe au niveau des bulbes olfactifs, on peut avoir une progression le long des neurones, des synapses, de synapse en synapse, et donc la propagation ne se fait pas sur l'ensemble du cerveau, mais sur les régions cérébrales qui sont connectées à ces régions olfactives. Et donc c'est notamment les régions qu'on appelle limbiques, l'amygdale qui est impliquée dans la régulation émotionnelle, qui peut donner des troubles psychologiques, l'hippocampe qui est impliqué dans la mémoire, et puis, plus loin en arrière, vous voyez le tronc cérébral, le cervelet. Le cervelet peut expliquer les vertiges, le cervelet peut expliquer les troubles moteurs, et le tronc cérébral peut expliquer la dysautonomie. Et puis on remarque que ces différentes régions sont riches en récepteurs ACE2, et on sait que ce récepteur joue un rôle dans l'entrée du virus dans les cellules. Je te laisse traduire si tu veux. Oui. Từ những cái nghiên cứu trước đây thì đây là một cái nghiên cứu đã được xuất bản rất là sớm vào tháng 5 năm 2012
đã miêu tả những cái tổn thương thần kinh trung ương ở trên bệnh nhân COVID-19. Thì những cái nghiên cứu bắt đầu từ hai cái giả thuyết trước đây mà giáo sư đã trình bày, là giả thuyết về tổn thương ở pha cấp tính do COVID-19 và tổn thương ở pha muộn do các virus corona khác và virus đường hô hấp khác gây ra. Thì có những cái giả thiết là virus SARS-CoV-2 xâm nhập vào tế bào vào hệ thần kinh trung ương thì có thể qua xương sàng hoặc là qua đường máu, và đặc biệt là có xâm nhập qua cái đường qua cái đường hô hấp, qua hành khứu và qua các synapse thần kinh, gây ra hoặc là những cái tổn thương mà người bệnh COVID-19 có biểu hiện tâm thần kinh cũng có thể là do những viêm cái mạch máu và do thiếu oxy não gây ra. Je rajoute que on ne sait pas aujourd'hui pour le Covid-19 si ce neurotropisme s'explique par une propagation du virus lui-même ou du processus inflammatoire ou d'anomalies, on va dire, dysimmunitaires ou d'anomalies vasculaires. Aujourd'hui, on ne sait pas si le mécanisme sous-jacent est directement lié au virus ou secondaire à une complication du virus. J'enchaîne avec cette diapositive, et donc c'est sur cette base que la possible atteinte des régions olfactives, puis des régions limbiques, et puis du tronc cérébral est apparue dans la littérature. Et l'atteinte du tronc cérébral, elle peut expliquer une partie des troubles respiratoires. Les patients pourraient avoir une atteinte respiratoire qui ne serait pas forcément liée exclusivement à l'atteinte thoracique, à l'atteinte pulmonaire, mais il pourrait y avoir une atteinte des centres de régulation de la respiration au niveau central, au niveau du tronc cérébral, qui expliquerait une partie des symptômes pulmonaires des patients. Những cái tổn thương ở não và thần kinh thì có thể được giải thích bằng rất là nhiều cái cơ chế khác nhau, hoặc là trực tiếp do virus, hoặc là cũng có thể là do phản ứng viêm của cơ thể, hoặc là do những cái tổn thương về mạch máu, nhưng mà một phần thì được giải thích bằng tổn thương trực tiếp do virus gây lên. Ví dụ như là các cái triệu chứng về đường hô hấp thì cũng có thể là do virus gây ra tổn thương và gây phản ứng viêm tại chỗ ở đường hô hấp, nhưng mà cũng có thể là tổn thương ở hành khứu là cơ quan nơi tổn thương ở hành khứu gây lên những cái tổn thương về biểu hiện đường hô hấp của bệnh nhân khó thở. Et donc, on a publié très tôt, j'ai plus la date là, mais peu importe. Donc, on a publié donc un premier cas clinique où on rapporte chez 2 patients, en réalité, donc c'est 2 cas cliniques, à la fois les images à la sortie de la machine, donc c'est un examen TEP cérébral qui mesure la consommation de sucre, c'est un marqueur du fonctionnement cérébral, de l'activité synaptique. Et donc on montre à l'échelle individuelle sur l'interprétation visuelle, et on confirme ces résultats sur une quantification. On a comparé l'examen du sujet à une base de données de sujets sains de même âge, l'existence d'une atteinte cérébrale qui reproduit la séquence anatomique dont l'hypothèse avait été posée dans la littérature. L'atteinte des régions olfactives, ce que vous voyez, je ne sais pas si j'ai le pointeur, ce que vous voyez au niveau des régions basales, qu'on retrouve chez les 2 patients et chez le patient du dessous. On voit que cette atteinte est plus étendue, elle touche notamment, au-delà de l'atteinte olfactive, une atteinte temporale interne, donc les régions qui régulent les émotions, les régions qui régulent la mémoire, et puis également le tronc cérébral et également le cervelet. Le cervelet peut expliquer des troubles moteurs, peut expliquer des vertiges, le tronc cérébral peut expliquer des troubles dysautonomie, et puis on l'a dit, l'atteinte limbique peut expliquer à la fois les troubles de la mémoire et les troubles émotionnels. Đây là hai cái ca lâm sàng mà nhóm của giáo sư đã công bố, hai cái ca bệnh nhân tổn thương được chụp PET scan não. Thì đây là hình ảnh gây lên hình ảnh phản ánh cái mức độ tiêu thụ đường của các cái tế bào não. Thì bệnh nhân thứ nhất là gây tổn thương ở vùng
khứu giác, còn bệnh nhân thứ hai thì ở bên dưới tổn thương rộng hơn, tổn thương cả phần khứu giác, phần thân não và cái phần dưới đồi, cũng như là tổn thương tiểu não, và tổn thương tiểu não thì giải thích rằng bệnh nhân có những cái rối loạn về vận động. Alors tu peux dérouler s'il te plaît complètement la diapositive. Encore. Voilà. Donc à la suite de ça, on a mené une étude plus large entre mai et septembre. 45 patients ont été inclus. Ce sont des patients adultes qui ont fait un Covid avec une démonstration biologique de l'infection, soit par PCR, soit par sérologie. Et c'est des patients qui ont eu, pour différentes raisons, un examen TEP. Ils gardaient des symptômes, alors la définition à l'époque au moment de la publication, c'était 3 semaines. Vous allez voir que la moyenne, le délai est à 3 mois post-infection. Ils gardaient des symptômes qui pouvaient s'expliquer par une atteinte cérébrale, qu'on n'expliquait pas autrement qu'une atteinte cérébrale, que par une atteinte cérébrale. Donc les patients avaient un essoufflement, mais il n'y avait plus d'atteinte thoracique, il y avait encore des troubles de l'odorat, des troubles du goût, des troubles de la cognition, des troubles du sommeil ou des douleurs. On a exclu les patients qui avaient des antécédents neurologiques ou psychiatriques. On a exclu les patients qui avaient des anomalies cérébrales, soit anciennes, soit des complications de leur Covid. Et donc au final, on se retrouve sur cette analyse avec 35 patients sans anomalie morphologique cérébrale, sans antécédents neurologiques ou psychiatriques. Et on a comparé ces 35 sujets Covid long à 44 sujets sains sans plainte. Đây là một cái series các bệnh nhân mà thầy đã nghiên cứu rộng hơn nữa sau khi công bố 2 ca lâm sàng trên, thì tổng cộng là từ ngày 18 tháng 5 đến ngày 30 tháng 9 năm 2020 thì có 45 bệnh nhân được làm cái PET scan. Đây là những cái người lớn trên 18 tuổi và có bằng chứng về nhiễm SARS-CoV-2 được chẩn đoán hoặc là bằng PCR dương tính hoặc là có xét nghiệm kháng thể. Tất cả những cái bệnh nhân này thì đều có cái triệu chứng có nguồn gốc có thể được giải thích một phần bằng do tổn thương thần kinh như là khó thở, giảm hoặc mất mùi, rối loạn tập trung, mất vị giác, mất ngủ, đau đầu. Và cái thời điểm này thì thầy lấy cái định nghĩa mà để tổn thương kéo dài là ít nhất là 3 tuần sau khi có khởi phát triệu chứng. Tất cả những bệnh nhân này đã được sàng lọc để loại trừ những tổn thương não ở trên CT hoặc là trên MRI, và những bệnh nhân mà có tổn thương, có bất thường về tâm thần kinh trước khi nhiễm SARS-CoV-2 cũng được loại trừ ra khỏi nghiên cứu. Và cuối cùng thì còn lại là 35 bệnh nhân tham gia vào nghiên cứu này so sánh với lại 44 người khỏe mạnh. Je peux avancer encore? Merci. Donc rapidement la description de la population. Donc c'est la première population que l'on a publiée. Elle est peut-être pas très fidèle aux caractéristiques que l'on a aujourd'hui de ces patients Covid longs. Vous voyez que la moyenne d'âge est à 55 ans, donc peut-être une population un petit peu plus âgée que celle que l'on voit aujourd'hui. Actuellement, on a plutôt une médiane d'âge de 45 ans sur nos explorations. On a une majorité de femmes, mais vous voyez que c'est assez modéré, à 57% de femmes. Il y a quelques comorbidités, des formes qui étaient initialement on va dire, pas sévères, ou enfin, il y a des formes sévères et des formes non sévères. Et puis, je vous l'ai dit, donc le délai en post-infection était en moyenne à 3 mois. Donc le PET a été fait 3 mois après le début de l'infection. Et si on regarde les symptômes, donc tous les patients décrivaient une grande fatigue. Il y avait 80% de patients qui rapportaient un essoufflement, 2 tiers des patients qui rapportaient des douleurs, un patient sur 2 présentait des plaintes cognitives ou un trouble du sommeil, et puis un patient sur 4, un patient sur 5, des troubles de l'olfaction ou des troubles de l'odorat. C'était plutôt les sujets les plus jeunes qui avaient le plus de plaintes, qui avaient le plus de symptômes, et paradoxalement, on l'a interprété comme un biais de recrutement sur notre étude. Les patients qui avaient été explorés plus tardivement, qui avaient eu le PET plus tardivement par rapport à l'infection initiale, avaient plus de symptômes, rapportaient plus de symptômes. Alors est-ce que c'est
une aggravation, je dirais, progressive des symptômes. On n'y croyait pas trop. On pensait qu'effectivement, c'était plus un biais de recrutement, que ces patients avaient été explorés parce qu'ils avaient effectivement plus de symptômes. Đây là đặc điểm lâm sàng của 35 bệnh nhân đã tham gia vào nghiên cứu. Thì những cái đặc điểm này thì có thể bây giờ nó không còn phù hợp nữa, bởi vì qua các cái đợt nhiễm trùng, qua các làn sóng thì các đặc điểm về nhân sắc xã hội học của bệnh nhân đã thay đổi. Thì ở đây trên 35 bệnh nhân này thì có lứa tuổi trung bình là 55 tuổi và đa phần thì bệnh nhân là nữ giới, có 20 bệnh nhân là nữ, có 15 bệnh nhân là nam. Có một vài các cái bệnh mãn tính đi kèm ở trên những cái bệnh nhân này, và các cái triệu chứng lâm sàng chủ yếu ở bệnh nhân thì là có khoảng 80% bệnh nhân là có khó thở, và có 2/3 bệnh nhân là có biểu hiện đau. Cái PET scan thì được chụp 3 tháng sau khi mà khởi phát các cái triệu chứng đầu tiên, và nhận thấy là những cái bệnh nhân có bất thường này thì thường là ở lứa tuổi trẻ và đến viện muộn hơn. Những khi triệu chứng lâm sàng thì cũng biểu hiện rầm rộ hơn. Alors voilà le résultat à l'échelle du groupe qui confirme l'hypothèse qui avait été posée par d'autres collègues sur la base d'études précédentes sur d'autres coronavirus et qui confirme les 2 premiers cas que l'on a publiés. Vous avez cette représentation 3D de l'IRM des patients, les anomalies du métabolisme des sujets Covid long par rapport aux sujets sains. Et vous voyez qu'on retrouve les anomalies dans les régions cérébrales olfactives, dans les régions limbiques, l'amygdale, le lien avec les émotions, l'hippocampe, le lien avec la mémoire, le tronc cérébral qui explique la dysautonomie, et puis également le cervelet. Đây là hình ảnh 3D của chụp MRI của bệnh nhân. Thì 35 cái bệnh nhân này thì có biểu hiện tổn thương chủ yếu ở nó cũng giống như là 2 bệnh nhân trước đã công bố, và những cái bệnh nhân trước đây đã công bố do các cái tổn thương não do các cái virus khác, thì chủ yếu là tổn thương ở thùy thái dương bên phải, có hồi hải mã, và tổn thương cả thân não, cầu não hai bên, và thậm chí tổn thương cả tiểu não. Alors rapidement, si on mettait ces résultats dans un classifieur, donc l'algorithme classait correctement, sans erreur, sur la base de ces anomalies cérébrales, les 35 patients Covid long en comparaison des 44 sujets sains. Sau khi đã đưa vào phân tích cái chuyển hóa của tế bào não thì PET scan phân loại đúng 100% giữa 35 bệnh nhân do Covid, tổn thương do Covid-19 và 44 bệnh nhân khỏe mạnh, đưa vào 2 nhóm riêng biệt. Alors cette diapositive, elle résume les résultats de corrélation et d'association statistique avec les symptômes. Je ne vais pas pouvoir détailler l'ensemble des résultats, mais la présence d'anomalies est associée à certains symptômes. Au plus les sujets rapportaient des plaintes, donc au plus le nombre de plaintes augmentait, au plus le métabolisme était diminué. On avait par ailleurs des résultats négatifs. Il n'y avait pas de lien statistique entre la sévérité des anomalies cérébrales et la sévérité du tableau clinique initial. Ce n'est pas les patients qui avaient fait les formes les plus sévères qui avaient secondairement le plus d'anomalies cérébrales. Et puis, je mets en avant 2 autres résultats. Les patients qui, à la phase aiguë, avaient réalisé des lavages, des irrigations nasales pour lever l'obstruction nasale. Ces patients-là avaient ensuite moins d'anomalies cérébrales au niveau des régions olfactives. Deuxième résultat que l'on met en avant, les patients qui étaient traités par un médicament, une drogue qui agit sur l'enzyme de conversion d'angiotensine, un inhibiteur d'enzyme de conversion ou un antagoniste des récepteurs d'angiotensine 2. Ces patients-là avaient plus d'anomalies cérébrales, plus d'anomalies métaboliques au niveau des régions olfactives. Et donc sur ces 2 éléments, le lien à l'enzyme de conversion d'angiotensine et puis l'effet bénéfique des irrigations nasales ont posé l'hypothèse que les anomalies que l'on observait
pouvait effectivement s'expliquer par un neurotropisme à partir des régions ORL, une propagation du processus pathologique des régions nasales, ORL, vers le cerveau. Hình ảnh này thì biểu thị cái mối tương quan dịch tễ học đối với giữa các cái tổn thương ở não và các biểu hiện triệu chứng lâm sàng. Thì thực tế là trên đó có những cái mối tương quan có ý nghĩa giữa tổn thương não và các cái biểu hiện triệu chứng lâm sàng. Nhưng mà mối tương quan là mối tương quan tỷ lệ thuận, tức là những cái bệnh nhân mà có tổn thương chuyển hóa tế bào não nhiều hơn, nguy hiểm nghiêm trọng hơn thì lại có biểu hiện lâm sàng là ít nghiêm trọng hơn. Ngoài ra thì những cái bệnh nhân mà trong cái giai đoạn cấp thì có cái biểu hiện mất mùi nhiều thì cũng có, thì lại có cái tổn thương não thì nhiều hơn. Những cái bệnh nhân mà rửa mũi, vệ sinh mũi và trong cái giai đoạn cấp thì lại có ít cái tổn thương ở não. Ngoài ra thì những cái bệnh nhân đã sử dụng thuốc ức chế men chuyển thì lại những bệnh nhân này thì có cái tỷ lệ mắc các cái tổn thương chuyển hóa nhiều ở trên tế bào não. Alors, je montre un exemple d'un cas clinique. Donc, c'est un sujet Covid long exploré à D50, c'est au 50e jour. Donc, avec des anomalies individuelles dans les régions que l'on a rapportées, les régions olfactives, les régions limbiques, le cervelet et le tronc cérébral. C'est un patient que l'on a réexploré, si tu veux changer de diapositive, au 225e jour. Alors, ça a forcément un biais parce que les patients que l'on réexplore, c'est des patients qui ne vont pas bien, soit qui gardent des symptômes ou qui s'aggravent. On ne réexplore pas les patients qui vont mieux. Si tu peux réenchaîner entre la précédente et la suivante pour essayer de montrer la progression. Et donc, on a l'impression que les anomalies sont fixées, relativement fixées dans les réseaux que l'on a décrits, et que, en tout cas chez ce patient-là, elles se propagent vers l'arrière. Donc, c'est des arguments en faveur d'une atteinte, on va dire, organique. Si c'était purement, je dirais, fonctionnel ou psychologique, ça serait beaucoup plus fluctuant, on n'aurait pas cet aspect figé. Thì có trình bày đây là một cái ca lâm sàng bệnh nhân. Hình ảnh này là chụp lúc bệnh nhân ở giai đoạn là 50 ngày sau khi mà biểu hiện COVID cấp tính. Còn hình này là chụp sau 225 ngày sau khi bệnh nhân có mắc COVID-19. Thì thấy cái tổn thương này thì có những cái tổn thương thì nó tương đối là cố định giữa hai thời kỳ chụp PET scan với nhau. Và cái giai đoạn ngày 225 này thì nó lại thậm chí những cái tổn thương này nó lại còn tịnh tiến về, nó lan về phía đằng sau này nhiều hơn. Merci. Si tu veux avancer encore, s'il te plaît. Alors, on a montré exactement les mêmes résultats. Donc l'atteinte strictement des mêmes régions sur une petite série d'enfants, de préadolescents âgés entre 10 et 13 ans et qui présentaient des symptômes persistants après infection Covid suspectée. Et donc sur l'image du haut, vous avez à gauche le profil hypométabolique que je vous ai montré chez les adultes, et à droite le profil hypométabolique retrouvé chez les enfants. Vous voyez que l'image est tout à fait superposable, c'est exactement le même type d'atteinte. On a publié le papier à la fois sur des cas individuels, donc sur le cas de chaque sujet, et puis sur la moyenne de l'ensemble du groupe. Je rajoute un dernier élément sur cette diapositive. Sur l'étude des sujets adultes, on avait comparé les patients adultes à des sujets sains, à des sujets sans plainte. Ici, chez les enfants, on ne pouvait pas avoir de population de sujets sains enfants pour des raisons éthiques. Et donc, on a comparé les 7 enfants à 21 enfants de même âge avec des troubles psychologiques, avec un trouble neurologique fonctionnel. Donc, c'est des patients qui avaient été explorés avant la pandémie et chez qui on avait exclu une atteinte cérébrale sur le suivi. Donc, des enfants qui avaient des symptômes, et vous le voyez, sur ce type de symptômes-là, des symptômes fonctionnels, des symptômes psychiatriques, on ne retrouve pas les anomalies que l'on voit ici dans le Covid long, ici chez l'enfant.
Đây là một cái nghiên cứu mà nhóm của giáo sư đã công bố ở trẻ em và người lớn trong cái bài báo mà các thầy các cô, quý đồng nghiệp nhìn trên đây. Cái series này thì có 7 trẻ từ 10 đến 13 tuổi có triệu chứng lâm sàng gợi ý bệnh nhân COVID. Trên cái hình ảnh ở trên phía trên đây, đây là cái tổn thương não ở trên người lớn và đây là tổn thương ở trên trẻ em, thì chúng ta thấy hình ảnh tổn thương giữa người lớn và trẻ em thì nó tương đồng với nhau. Và ở trên trẻ trước đây thì nhóm của nghiên cứu làm so sánh giữa người lớn mắc bệnh COVID-19 và người lớn và những người lớn không bị, những người khỏe mạnh nhưng mà không thể lấy một cái nhóm trứng đối với trẻ em, bởi vì đấy liên quan đến đạo đức nghiên cứu. Thì nhóm đã lấy 21 trẻ nhóm trứng có cùng cái biểu hiện lâm sàng nhưng không phải do tổn thương do COVID-19, thì nhận thấy tổn thương ở trên PET scan chỉ có xảy ra ở những bệnh nhân mà bị bệnh do COVID-19 mà không có ở những cái trẻ có cùng biểu hiện lâm sàng giống nhau, nhưng không phải do COVID-19. Alors, on vient de publier, donc les études précédentes, c'est des études marseillaises, monocentriques, et donc on vient de publier un article, cette fois-ci sur 143 patients, qui est un travail multicentrique français, avec plusieurs centres français, donc il y a Marseille, il y a plusieurs centres parisiens, notamment la Pitié-Salpêtrière, il y a également l'hôpital de Nancy. Donc là, c'est une évaluation qui se fait à 11 mois en moyenne post-infection. Et donc les autres centres retrouvent exactement les mêmes types d'anomalies dans les mêmes régions qu'on a décrites sur Marseille. Les anomalies dans les régions olfactives, les anomalies dans les régions limbiques, dans le tronc cérébral et dans le cervelet. Et donc sur ce papier, c'est un papier d'imagerie, on a publié des critères consensuels d'interprétation entre experts pour interpréter ces examens-là. Et donc, vous voyez qu'en moyenne, près de 1 an après l'infection, en gros, la moyenne des patients n'ont plus d'anomalies. L'examen est normal. Par contre, l'autre moitié ont des anomalies. Et puis, la moitié de cette moitié, donc le quart, ont des anomalies qui sont même sévères. Et on retrouve les mêmes anomalies en proportion sur les différents centres qui ont réalisé ces examens-là. Đây là một cái bài báo vừa mới được công bố và làm ở đa trung tâm, trong đó thì có những cái series một bệnh nhân ở Marseille, ở Paris và ở Nancy. Thì cái tổn thương ở trên não của các bệnh nhân ở các cái trung tâm này thì tương đối là giống nhau, cùng gây tổn thương ở thân não, ở vùng hành khứu, ở tiểu não, và những cái bệnh nhân này thì đều có giảm trao đổi chất, và thậm chí có những cái 47% bệnh nhân có cái biểu hiện nặng so với PET scan bình thường ở 53% bệnh nhân. Đây là hình ảnh chụp sau 1 năm sau khi bị mắc COVID-19. Alors rapidement, d'autres arguments, d'autres équipes. Ça, c'est un travail qui n'est pas publié, mais il y a une communication orale sur un dernier congrès. C'est un travail qui est intéressant parce que là, c'est un travail de recherche. Et donc, ils ont scanné des patients Covid de mémoire tous les mois sur 5 mois. Et donc, on voit sur l'image de gauche, au départ, énormément d'anomalies. Et puis, vous voyez qu'à 5 mois, il y a moins d'anomalies, des anomalies qui sont toutefois résiduelles, et exactement dans les régions que l'on a décrites, les régions olfactives, les régions limbiques, le tronc cérébral et le cervelet. Đây là một cái, đây không phải là một nghiên cứu, đây là một cái bài báo trình bày biểu hiện thể hiện những cái tổn thương não ở những cái bệnh nhân giai đoạn COVID-19 sau COVID-19, người ta chụp PET scan não của bệnh nhân cứ mỗi 5 tháng 1 thì thấy rằng hình ảnh ở bên trái đây là trong cái giai đoạn cấp tính thì có rất là nhiều cái tổn thương, còn sau 5 tháng thì tổn thương đã suy giảm đi, nhưng những cái tổn thương này cũng cố định ở những cái vùng mà như đã mô tả trước đó. Alors les autres arguments qu'on peut apporter dans la littérature, on commence à avoir des articles de revues et de méta-analyses. Alors c'est des méta-analyses qui sont multimodales, c'est-à-dire que c'est pas simplement l'imagerie PET, il y a à la fois l'imagerie IRM, il y a le résultat des autopsies également. Et vous voyez sur cet article qui additionne 90 études, il conclut, même si les atteintes sont hétérogènes, que les atteintes les plus fréquentes sont celles du tronc cérébral, des régions limbiques frontotemporales et en particulier des régions olfactives. Donc ça confirme nos résultats.
Đây là cái nghiên cứu mà đã công bố gọi là cái phân tích tổng quan bao gồm có 90 90 nghiên cứu về chẩn đoán hình ảnh, không chỉ PET scan mà còn cả MRI thì phát hiện tổn thương não thì tương đối là đồng nhất kết quả so với những kết quả đã công bố trước đây, chủ yếu tổn thương ở vùng thân não, vùng trán thái dương, và DNA của virus thì được phát hiện chủ yếu ở các khu vực khứu giác, trán hốc mắt và thân não. Donc le dernier élément qu'on peut apporter dans la littérature, là j'ai mis le préprint, mais vous avez peut-être vu qu'il est sorti cet article cette semaine dans Nature. Donc c'est une étude britannique de biobanque d'IRM chez des sujets sains qui avaient été inclus sur ce projet de recherche avant la pandémie. Donc ils ont exploré, on va dire 800 sujets sains avec une IRM avant la pandémie et ils ont eu l'opportunité de rescanner les 800 sujets après la pandémie. Donc sur les 800, il y en a environ 400 qui ont fait une infection. Et donc ils ont pu comparer l'impact de l'infection chez les sujets en comparaison de leur état antérieur. Tout ce que je vous ai montré sur les études précédentes, sur nos travaux, les travaux de méta-analyse, d'articles de revue, ça comparait des patients Covid long à des bases de données de sujets sains ou des sujets avec symptômes. Là, l'intérêt de cette étude donc, qui est sortie dans Nature, c'est qu'on compare le profil d'imagerie du sujet par rapport à son état antérieur, parce qu'il avait eu un examen, une IRM, avant la pandémie. Et donc vous voyez que c'est un résultat donc, qui confirme effectivement nos publications, puisqu'il retrouve une atteinte au niveau des régions limbiques en lien direct avec les régions olfactives. Donc ça conforte une nouvelle fois l'hypothèse du neurotropisme à partir des voies ORL, à partir des voies olfactives. Đây là một cái nghiên cứu vừa mới xuất bản ở trên báo Nature. Thì ở đây là ngân hàng Biobank của Vương quốc Anh đã sàng lọc khoảng 800 người bằng xét nghiệm bằng chẩn đoán hình ảnh MRI trước khi có đại dịch COVID-19, và 800 người này thì được có khả năng thì được làm lại MRI sau khi trong cái đợt dịch COVID-19 này, thì trong 800 người đó thì có 400 người đã bị nhiễm bệnh. Và cái MRI so sánh trước sau của 400 người này thì cho thấy có sự tổn thương ở các vùng của vỏ não rìa liên quan trực tiếp tới cái vùng khứu giác, và các cái kết quả này thì nó cũng khẳng định lại những cái nghiên cứu đã công bố trước đây là đúng. Et puis, donc il y a cet article aussi qui vient de sortir dans un journal de référence d'imagerie, qui fait la revue des études que je vous ai citées et qui donne des recommandations pour l'utilisation clinique, donc en routine, de ces explorations. Donc les auteurs posent 2 recommandations. La première, c'est effectivement de pouvoir faire cet examen-là, ce TEP, sur des problématiques de diagnostic différentiel, parce qu'évidemment que toutes les suspicions de Covid long ne sont pas des Covid longs. Il peut y avoir des maladies neurodégénératives, il peut y avoir des encéphalites, et l'examen PET peut contribuer à ce diagnostic différentiel. Et puis, s'agissant du bilan d'extension du Covid long, du diagnostic positif, donc la recommandation qui est faite, c'est de se poser, c'est pas de faire des choses systématiquement, mais de poser la question de l'intérêt de l'examen à titre individuel, après 3 à 6 mois de symptômes persistants. Donc si les symptômes persistent au-delà de 3 à 6 mois ou si s'aggravent, si les symptômes sont avérés par le clinicien, dans ce cas-là, on peut effectivement faire un TEP pour savoir si les anomalies sont liées à une atteinte cérébrale ou pas. Đây là một cái nghiên cứu tổng quan, và nghiên cứu này thì đã đưa ra những cái khuyến cáo. Thì khuyến cáo thứ nhất là PET scan thì có thể được sử dụng để trong chẩn đoán phân biệt bệnh nhân nhiễm COVID kéo dài. Và cái nghiên cứu này thì cũng khuyến cáo là nếu như bệnh nhân có biểu hiện những cái triệu chứng hậu COVID 3 đến 6 tháng sau, nếu như các cái triệu chứng mà vẫn còn tồn tại hoặc nặng lên thì được thăm khám bằng các cái bác sĩ lâm sàng, thì cũng có thể chỉ định chụp PET scan để xác định tổn thương não. Alors tu peux peut-être dérouler, donc je vais conclure, elle est très large, voilà, revient. Donc vous avez compris nous notre approche, donc est-ce que c'est une pathologie neurologique ou psychiatrique? Probablement qu'on a besoin, je dirais, et des neurologues et des psychiatres
avec cette hypothèse qui est maintenant, je pense, assez, voilà, assez valide et assez confirmée. Il s'agit d'une pathologie cérébrale, qu'une partie de ces symptômes s'explique par une atteinte cérébrale, qu'on peut démontrer cette atteinte cérébrale pas seulement à l'échelle du groupe, mais à l'échelle individuelle avec cet examen TEP, qu'on a retrouvé un même profil d'atteinte chez les adultes et chez les enfants, avec notamment une atteinte du tronc cérébral, qui est un facteur de gravité. Et l'hypothèse de l'atteinte de ce réseau avait été posée avant nous, sur des articles, je dirais, précédents, qui s'étaient appuyés sur d'autres travaux, sur d'autres virus respiratoires. Ces anomalies ont été retrouvées en comparaison de sujets sains, en comparaison de patients psychiatriques avec des plaintes, mais sans anomalie cérébrale. Et puis, dans notre expérience, donc moi je suis un spécialiste de l'imagerie cérébrale, donc c'est mon quotidien, explorer le cerveau par ses modalités, que ce soit en neurologie ou en psychiatrie. C'est des profils qui sont très différents des pathologies psychiatriques. On n'a pas ce type d'anomalie-là dans la dépression, dans le stress post-traumatique. Il n'y a pas d'anomalie individuelle dans le tronc cérébral, dans les pathologies psychiatriques. Je n'ai pas eu le temps de tout présenter, de présenter tous nos résultats, mais on a étudié sur notre papier l'impact du confinement sur le cerveau. Donc ça résulte d'un déconditionnement cérébral. Des anomalies qui sont là aussi différentes. Alors, on ne nie pas qu'il peut y avoir des facteurs psychologiques qui se surajoutent, mais ils n'expliquent pas le tableau et en tout cas la sévérité des anomalies que l'on a. Les anomalies sont corrélées aux symptômes. Au plus il y a des symptômes, au plus il y a des anomalies. Donc nous, notre hypothèse, c'est une hypothèse de neurotropisme par la voie olfactive, une inflammation qui passerait de la voie ORL sur le cerveau. Et puis pour conclure, donc comment on positionne l'examen? Comme les collègues dans le papier précédent, pour du diagnostic différentiel, et puis pour faire le bilan d'extension de la maladie, est-ce qu'il existe ou pas une atteinte cérébrale, parce qu'on estime que le pronostic des patients est différent en fonction qu'il existe ou pas, et la prise en charge en fonction qu'il existe ou pas une atteinte cérébrale. Đây là một số cái khuyến cáo sau cái bài trình bày của giáo sư. Thì đây là một cái COVID-19 hậu COVID là cái bệnh lý thần kinh hay bệnh lý tâm thần, thì đây là một cái bệnh lý do tổn thương của não. Các cái tổn thương này đã được chứng minh ở mức độ cá nhân bằng các cái dấu ấn sinh học, chụp PET scan, và những cái tổn thương này giống hệt nhau ở người lớn cũng như là ở trẻ em. Tổn thương thì chủ yếu là ở phần thân não, và những cái giả thiết này thì đã được chứng minh bằng tổn thương ở trong giai đoạn cấp tính và cũng tổn thương não do các cái virus corona cũng như là virus đường hô hấp khác gây nên. Do không có thời gian nên giáo sư không trình bày hết được các cái kết quả, nhưng những cái tổn thương não này, những cái triệu chứng lâm sàng này có cái tổn thương não hoàn toàn khác biệt so với bệnh lý tâm thần kinh mà do ảnh hưởng của giãn cách xã hội gây nên, và những cái tổn thương liên quan đến cái yếu tố tâm lý nhưng không được giải thích bằng không được giải thích thỏa mãn bằng những cái chẩn đoán khác, thì nên chụp PET scan để xác định cái tổn thương do COVID-19 gây nên là bệnh nhân hậu COVID. Và PET scan là một cái phương pháp để chẩn đoán phân biệt và tiếp cận nhằm đánh giá mở rộng những cái tổn thương của bệnh nhân cũng như là tiên lượng và theo dõi cho người bệnh. Voilà, merci à toi d'avoir traduit le topo et la présentation. Et puis je remercie l'ensemble des collègues. Donc c'est un travail qui est multicentrique. Donc sur Marseille, évidemment, beaucoup de liens avec l'IHU. Un travail qui est multicentrique et international et qui continue. Merci à vous. Thầy cảm ơn tất cả mọi người đã quan tâm lắng nghe, theo dõi bài trình bày của thầy, và cũng cảm ơn toàn bộ những cái ekip mà đa trung tâm, đặc biệt là IHU đã có mối liên hệ rất là mật thiết với khoa của thầy trong cái chẩn đoán hình ảnh cho bệnh nhân COVID-19. Xin cảm ơn.